Bữa trưa đến rồi, chiến thôi anh em ơi, cầm vũ khí lên và cùng mình càn quét nhà ăn trường học hôm nay xem có đại tiệc gì nhé. Mở màn với siêu phẩm cơm rang kim chi vàng ươm, thơm nước mũi. Để nâng tầm món cơm, không thể thiếu một lớp phô mai bào sợi béo ngậy và rong biển vụn giòn tan, phủ ngập lên trên là đúng bài. U là trời, chùm cuối của ngày hôm nay đây rồi, tôm sú nướng phô mai béo ngậy, con nào con đấy chắc nịch. Đỏ au, đỉnh của chóp, phá đạo thêm quầy salad bắp cải và củ cải tươi rói, dưới đẫm sốt dứa chua ngọt cho nó thanh mát. Tất nhiên không thể thiếu linh hồn của bữa ăn Hàn Quốc là kim chi củ cải giòn sần sật, cay nồng chuẩn vị rồi. Tráng miệng hôm nay xịn sò ra phết, chốt đơn ngay mấy của nhóm mẫu đơn căng mọng, ngọt lịm, ăn cơm sao thiếu canh được. Làm ngay một bát canh tương đậu nóng hổi, thanh mát. Khoan đã, chưa hết đâu nhé, còn có cả một túi nước chanh dây của Basi Kim Jabin nữa chứ, hết sảy. Và đây là thành của cuối cùng, một khay đồ ăn đầy ắp.